Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin hôm nay, ngày 16 tháng 6 năm 2023, với nội dung 10 lý do tại sao Pi Network sẽ thành công vang dội. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Một dự án tiền điện tử mang tính đột phá Pi Network đang làm chấn động thế giới kỹ thuật số. Được phát triển bởi các tiến sĩ của Đại học Stanford và một nhóm chuyên dụng, dự án này hứa hẹn một tương lai tươi sáng cho các loại tiền kỹ thuật số toàn cầu. Dưới đây là 10 lý do tại sao Pi Network sẽ thành công vang dội. Thứ nhất, tầm nhìn của người sáng lập. Người sáng lập Pi Network là người có kinh nghiệm và thành tích cao trong thế giới blockchain. Tiến sĩ bộ môn khoa học máy tính tại Đại học Stanford. Người sáng lập Ethereum là học trò của ông. Người sáng lập hiểu tiềm năng của công nghệ chuỗi khối và tiền điện tử trong việc cải thiện hệ thống tài chính hiện có. Người sáng lập tin rằng mọi cá nhân, bất kể nền tảng hay vị trí địa lý, phải có quyền truy cập vào các dịch vụ tài chính an toàn, với giá cả phải chăng. Trong tầm nhìn này, Pi Network nhằm mục đích cung cấp quyền truy cập tiền kỹ thuật số cho tất cả mọi người, đặc biệt là những người không có quyền truy cập vào hệ thống ngân hàng truyền thống. Những người sáng lập có thể tin rằng một hệ thống tài chính dựa trên công nghệ chuỗi khối có thể giảm bớt sự phụ thuộc vào các tổ chức tài chính trung tâm và thay thế nó bằng một hệ thống phi tập trung hơn. Với tầm nhìn đó, Pi Network tìm cách trở thành một giải pháp thay thế phi tập trung cho hệ thống tài chính truyền thống. Tầm nhìn của những người sáng lập Pi Network bao gồm tính dễ sử dụng và áp dụng rộng rãi. Những người sáng lập muốn đảm bảo rằng người dùng thuộc mọi nền tảng có thể dễ dàng tận dụng và tham gia vào Pi Network mà không gặp phải các rào cản kỹ thuật quá mức. Những người sáng lập có tầm nhìn đã phát triển một hệ sinh thái mạnh mẽ xung quanh Pi Network, bao gồm tích hợp với các ứng dụng và dịch vụ khác cũng như cộng tác với các đối tác chiến lược. Trong tầm nhìn này, Pi Network không chỉ trở thành một loại tiền kỹ thuật số mà còn là một hệ sinh thái cung cấp cho người dùng các giải pháp và dịch vụ hữu ích. Thứ hai, hỗ trợ thể chế có uy tín. Đề cập đến sự hỗ trợ và cộng tác mà Pi Network nhận được từ một tổ chức có uy tín, trong trường hợp này là Đại học Stanford. Hỗ trợ từ các tổ chức có uy tín mang lại cho dự án thêm uy tín và tính hợp pháp. Đại học Stanford, một trong những trường đại học hàng đầu thế giới, nổi tiếng về công nghệ, nghiên cứu và đổi mới. Pi Network được phát triển bởi các giáo sư Đại học Stanford và một nhóm chuyên dụng, thể hiện sự hợp tác giữa giới hàn lâm và ngành công nghiệp. Đại học Stanford đã chứng minh chuyên môn và đóng góp của mình trong lĩnh vực công nghệ chuỗi khối. Một số giáo sư tại trường đại học tham gia nghiên cứu và phát triển công nghệ chuỗi khối và cung cấp những hiểu biết có giá trị về Pi Network. Hỗ trợ từ các tổ chức hàng đầu như Đại học Stanford cung cấp quyền truy cập vào một mạng lưới rộng lớn và các nguồn tài nguyên có giá trị. Điều này có thể hỗ trợ Pi Network trong việc tìm kiếm sự hợp tác với các đối tác chiến lược, tương tác với cộng đồng blockchain rộng lớn hơn và hiểu sâu hơn về công nghệ blockchain. Hỗ trợ từ các tổ chức có uy tín giúp xây dựng uy tín và niềm tin cho dự án Pi Network. Một tổ chức có danh tiếng tốt như Đại học Stanford làm tăng thêm tính hợp pháp cho dự án và giúp tạo ra sự quan tâm từ công chúng cũng như các nhà đầu tư tiềm năng. Thứ ba, mô hình khai thác khác biệt. Một trong những tính năng giúp phân biệt Pi Network với các dự án tiền điện tử khác. Pi Network áp dụng một cách tiếp cận sáng tạo cho quy trình khai thác được thiết kế để đạt được sự cân bằng giữa bảo mật mạng và sự tham gia toàn diện. Pi Network sử dụng mô hình bằng chứng cổ phần POS khác với mô hình bằng chứng công việc POW được sử dụng bởi nhiều loại tiền điện tử khác. Trong POS, không phải những người khai thác có sức mạnh tính toán cao mới nhận được phần thưởng mà là những người nắm giữ tiền hiện có. Mỗi người nắm giữ tiền xu Pi đều có cơ hội xác thực các giao dịch và kiếm phần thưởng tỷ lệ thuận với số lượng tiền họ nắm giữ. Pi Network áp dụng một cách tiếp cận khác để phân phối tiền xu. Tiền Pi không thể được khai thác thông qua việc giải quyết các nhiệm vụ tính toán phức tạp như trong POW, thay vào đó tiền Pi được phân phối miễn phí cho người dùng đăng ký thông qua chương trình giới thiệu, cho phép người dùng mới tham gia dễ dàng và toàn diện hơn. Bằng cách triển khai mô hình khai thác khác biệt, Pi Network tìm cách tạo ra trải nghiệm toàn diện và dễ tiếp cận cho người dùng. Cách tiếp cận POS và phân phối tiền miễn phí thông qua chương trình giới thiệu cho phép tham gia rộng rãi hơn mà không cần thiết bị đặc biệt hoặc kiến thức kỹ thuật chuyên sâu. Do đó, Pi Network đưa ra một mô hình khai thác riêng biệt cho phép tất cả người dùng tham gia và sử dụng rộng rãi hơn. Thứ tư, phát triển một hệ sinh thái trưởng thành. Một khía cạnh quan trọng của việc xây dựng Pi Network thành công là các nỗ lực phát triển một hệ sinh thái mạnh mẽ xung quanh dự án, tập trung vào việc tích hợp với các ứng dụng và dịch vụ khác. Pi Network hoạt động để củng cố quan hệ đối tác và cộng tác với các đối tác chiến lược trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Điều này bao gồm quan hệ đối tác với các công ty thương mại điện tử, nhà cung cấp dịch vụ tài chính, nhà phát triển ứng dụng và các tổ chức khác. Có thể mở rộng việc sử dụng và lợi ích của Pi Network. Pi Network tập trung đặc biệt vào việc tích hợp với thương mại điện tử và tiền điện tử. Bằng cách tích hợp Pi Network với các nền tảng thương mại điện tử và tiền điện tử hiện có, mục đích là đảm bảo tốc độ mạng cao và khả năng sử dụng thực tế trong cuộc sống hàng ngày. Pi Co Team đang tích cực đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng cần thiết để củng cố hệ sinh thái.
Điều này có thể bao gồm đầu tư vào công nghệ Web 3.0, phát triển ứng dụng ví, máy chủ đáng tin cậy và phát triển các tài nguyên khác hỗ trợ sự phát triển và ổn định của mạng. Ngoài việc tập trung vào tích hợp, P-Network còn tìm cách phát triển các ứng dụng và chức năng mới có thể làm gia tăng giá trị và khả năng sử dụng của hệ sinh thái. Điều này bao gồm việc phát triển hệ thống thanh toán tiền tệ Pi cho phép chuyển đổi tiền mặt thành Pi, cũng như phát triển các tính năng khác làm phong phú thêm trải nghiệm người dùng. Thứ năm, tập trung vào bảo mật và quyền riêng tư. P-Network cam kết bảo vệ tính bảo mật và quyền riêng tư của người dùng, đồng thời duy trì tính toàn vẹn của dữ liệu được truyền và lưu trữ trên mạng. P-Network sử dụng công nghệ mã hóa mạnh để bảo vệ dữ liệu người dùng. Mọi giao dịch hoặc liên lạc xảy ra trên mạng đều được mã hóa bằng thuật toán bảo mật. Do đó đảm bảo tính bảo mật và tính toàn vẹn của thông tin được trao đổi. P-Network có một hệ thống ủy quyền nghiêm ngặt để đảm bảo chỉ những người dùng được ủy quyền mới có quyền truy cập vào các chức năng và tính năng nhất định trong mạng. Điều này giúp ngăn chặn truy cập trái phép và hoạt động có hại trên mạng. P-Network rất chú trọng đến việc bảo vệ danh tính người dùng. Dữ liệu cá nhân của người dùng được bảo vệ và giữ bí mật theo chính sách bảo mật nghiêm ngặt. Thông tin người dùng chỉ được sử dụng cho các mục đích liên quan trong ngữ cảnh của mạng và không được chia sẻ nếu không có sự đồng ý rõ ràng của người dùng. P-Network thường xuyên tiến hành kiểm tra bảo mật để xác định và giải quyết mọi lỗ hổng bảo mật có thể tồn tại trong mạng. Điều này được thực hiện để đảm bảo rằng các hệ thống và giao thức được sử dụng trên mạng vẫn an toàn trước các mối đe dọa bên ngoài hoặc bên trong. Thứ 6, cam kết với cộng đồng. P-Network khuyến khích sự tham gia toàn diện từ các thành viên cộng đồng. Họ cố gắng tạo ra một môi trường trong đó mọi cá nhân, bất kể nền tảng hay trình độ chuyên môn kỹ thuật đều có thể đóng góp và hưởng lợi từ dự án. Điều này thể hiện ở việc phân phối tiền xu miễn phí cho người dùng mới thông qua chương trình giới thiệu. P-Network coi trọng tính minh bạch và giao tiếp rõ ràng với cộng đồng. Họ thường xuyên chia sẻ các cập nhật, báo cáo và thông tin liên quan đến dự án với cộng đồng thông qua các kênh liên lạc khác nhau, chẳng hạn như blog chính thức, mạng xã hội và các nhóm thảo luận. Khi làm như vậy, họ đảm bảo rằng cộng đồng được thông báo về sự phát triển của dự án và có thể cung cấp thông tin đầu vào có giá trị. P-Network xây dựng mối quan hệ đối tác chặt chẽ với các thành viên trong cộng đồng của họ. Họ lắng nghe phản hồi và đề xuất từ cộng đồng, tổ chức các cuộc thảo luận cởi mở và khuyến khích cộng đồng tham gia vào quá trình ra quyết định quan trọng. Mối quan hệ hợp tác chặt chẽ với cộng đồng cho phép P-Network phát triển theo nhu cầu và mong muốn của người dùng. P-Network đánh giá cao những đóng góp quan trọng của các thành viên trong cộng đồng. Họ thưởng cho những người dùng tích cực trong việc xây dựng hệ sinh thái, truyền bá nhận thức hoặc đóng góp vào việc phát triển và sử dụng P-Network. Điều này bao gồm phần thưởng dưới dạng phần thưởng tiền xu hoặc trạng thái đặc biệt công nhận đóng góp của họ. P-Network cam kết cung cấp tài nguyên giáo dục cho các thành viên trong cộng đồng của họ. Họ cung cấp tài liệu giáo dục, hướng dẫn sử dụng và hỗ trợ kỹ thuật để đảm bảo rằng mọi thành viên trong cộng đồng hiểu rõ về cách sử dụng và lợi ích của P-Network. Điều này giúp tăng cường sự tham gia và tận dụng tốt hơn cộng đồng. Thứ 7, đổi mới trong thương mại điện tử. P-Network tập trung mạnh vào việc tích hợp công nghệ chuỗi khối với ngành thương mại điện tử với mục đích tạo ra các giải pháp sáng tạo và nâng cao trải nghiệm người dùng. P-Network tự phân biệt bằng cách sử dụng Pi làm tiền tệ trong nền tảng thương mại điện tử của họ. Trong hệ sinh thái thương mại điện tử P-Network, người dùng có thể sử dụng Pi để mua sản phẩm và dịch vụ. Điều này tạo ra một hệ sinh thái tự duy trì và tăng cường sự chấp nhận và sử dụng đồng Pi trong cuộc sống hàng ngày. P-Network tạo cơ hội cho những người nắm giữ đồng Pi bằng cách cung cấp cổ tức tiềm năng dựa trên lợi nhuận do thương mại điện tử Pi coi tạo ra. Do đó, người dùng tham gia vào hệ sinh thái thương mại điện tử có thể nhận được phần thưởng dưới dạng cổ tức dựa trên những đóng góp của họ trong việc thúc đẩy hệ sinh thái. P-Network cũng tập trung vào việc tích hợp với các loại tiền điện tử khác trong ngành thương mại điện tử. Điều này mở ra cơ hội cho người dùng sử dụng nhiều loại tiền điện tử khác nhau để thực hiện các giao dịch trên nền tảng thương mại điện tử của P-Network. Sự tích hợp này mở rộng tính linh hoạt và sự lựa chọn cho người dùng trong các giao dịch. P-Network cố gắng mang lại tốc độ và hiệu quả cho các giao dịch thương mại điện tử. Với công nghệ chuỗi khối được tối ưu hóa, họ đang tìm kiếm các giải pháp để vượt qua những trở ngại như thời gian xác minh lâu hoặc phí giao dịch cao. Trong quá trình phát triển, P-Network không ngừng nỗ lực để tăng tốc độ mạng và tối ưu hóa hiệu quả hoạt động. P-Network nhận thấy tiềm năng phá vỡ ngành đại lý mua hàng trong thương mại điện tử toàn cầu. Tận dụng công nghệ chuỗi khối, P-Network cho phép mua hàng dựa trên Pi trực tiếp trên toàn thế giới mà không cần thông qua một bên trung gian. Điều này có thể mang lại lợi ích cho người tiêu dùng bằng cách loại bỏ chi phí bổ sung và tăng hiệu quả giao dịch. P-Network có kế hoạch ra mắt hệ thống thanh toán tiền tệ Pi trong tương lai. Điều này cho phép người dùng chuyển đổi tiền mặt thành Pi hoặc Pi sang tiền mặt. Với hệ thống thanh toán này, P-Network tìm cách mở rộng việc sử dụng tiền tệ Pi trong đời thực và tăng tính dễ sử dụng trong các giao dịch thương mại điện tử. Thứ 8, ảnh hưởng đến các đại lý thu mua. Ảnh hưởng của P-Network đối với ngành đại lý mua hàng trong thương mại điện tử có thể là một thay đổi đáng kể.
P-Network cung cấp một nền tảng thương mại điện tử, cho phép mua hàng trực tiếp dựa trên số Pi trên toàn thế giới mà không cần thông qua đại lý mua hàng làm trung gian. Điều này có khả năng làm giảm chi phí bổ sung thường được tính bởi các đại lý mua hàng, do đó mang lại lợi ích cho người tiêu dùng với giá cả cạnh tranh hơn. Bằng cách sử dụng P-Network, người tiêu dùng có thể thực hiện giao dịch trực tiếp với người bán mà không cần phải thông qua đại lý mua hàng. Từ đó, làm tăng hiệu quả của quy trình mua hàng, giảm các rào cản giao dịch và mang lại trải nghiệm tốt hơn cho người tiêu dùng. Trong mô hình đại lý mua hàng truyền thống, người tiêu dùng có thể phải cung cấp thông tin tài chính cá nhân của họ cho đại lý mua hàng với vai trò trung gian. Tuy nhiên, bằng cách sử dụng P-Network, người tiêu dùng có quyền kiểm soát tốt hơn đối với thông tin tài chính của chính họ. Họ có thể thực hiện thanh toán trực tiếp bằng tiền Pi mà không cần tiết lộ chi tiết tài chính nhạy cảm cho các bên khác. Với việc áp dụng công nghệ chuỗi khối, P-Network mang lại tính bảo mật và minh bạch cao hơn cho các giao dịch thương mại điện tử. Mọi giao dịch được thực hiện thông qua P-Network đều được ghi lại trong chuỗi khối, có thể được xác minh bởi tất cả các bên liên quan. Điều này làm giảm nguy cơ gian lận và tạo ra một môi trường giao dịch an toàn và đáng tin cậy hơn. P-Network cho phép người tiêu dùng trên khắp thế giới tham gia vào các giao dịch thương mại điện tử bằng tiền kỹ thuật số Pi. Bằng cách loại bỏ các trung gian như đại lý mua hàng, P-Network tăng khả năng tiếp cận sản phẩm và dịch vụ cho người tiêu dùng ở những khu vực mà các đại lý mua hàng truyền thống khó tiếp cận. Trong một số trường hợp, các đại lý mua hàng áp dụng các khoản phí bổ sung cho các dịch vụ của họ với tư cách là trung gian trong quá trình mua hàng. Bằng cách sử dụng P-Network, các chi phí bổ sung này có thể được giảm thiểu hoặc thậm chí loại bỏ, mang lại lợi ích cho người tiêu dùng với phí giao dịch thấp hơn. Thứ 9. Phát triển trong tương lai. Một trong những phát triển chính đáng mong đợi là việc mở mạng chính của P-Network. Mainnet mở là giai đoạn mà P-Network sẽ hoạt động hoàn toàn và độc lập, thực hiện tất cả các chức năng và tính năng đã lên kế hoạch. Việc mở mạng chính sẽ đưa P-Network lên một tầm cao mới, cho phép người dùng truy cập và sử dụng tất cả các tính năng và dịch vụ được cung cấp. P-Network cố gắng liên tục cải thiện sức mạnh của mạng lưới. Điều này liên quan đến việc cải thiện cơ sở hạ tầng mạng, bảo mật, khả năng và tốc độ mở rộng. Với sức mạnh mạng tăng lên, P-Network có thể mang lại trải nghiệm người dùng tốt hơn và đáng tin cậy hơn trong mọi khía cạnh của hệ sinh thái P-Network. P-Network sẽ tiếp tục phát triển hệ sinh thái của họ bằng cách mở rộng quan hệ đối tác với các công ty và nền tảng khác. Điều này bao gồm tích hợp với các nền tảng thương mại điện tử, dịch vụ tài chính, ứng dụng của bên thứ ba, vân vân. Bằng cách mở rộng hệ sinh thái của họ, P-Network sẽ tạo ra nhiều cơ hội phát triển kinh doanh và sử dụng có lợi hơn cho người dùng và đối tác của họ. Bảo mật và quyền riêng tư là ưu tiên hàng đầu của P-Network. Họ sẽ tiếp tục cải thiện các lớp bảo mật của mình để bảo vệ dữ liệu người dùng và giao dịch khỏi các mối đe dọa có thể xảy ra. Ngoài ra, P-Network cũng cam kết cung cấp cho người dùng toàn quyền kiểm soát quyền riêng tư của họ, từ đó mang đến cho người dùng cảm giác an toàn và tin cậy. Thứ 10. Hỗ trợ tài chính toàn diện. Một trong những khía cạnh chính của tài chính toàn diện là cung cấp quyền truy cập rộng hơn vào hệ thống tài chính cho những cá nhân trước đây bị hạn chế. P-Network có khả năng cung cấp quyền truy cập toàn cầu vào các dịch vụ tài chính bằng công nghệ chuỗi khối. Điều này cho phép các cá nhân trên khắp thế giới, bất kể nền tảng của họ, tham gia vào nền kinh tế kỹ thuật số một cách dễ dàng và liền mạch. P-Network có thể giúp giảm bớt các rào cản tài chính mà những cá nhân không có quyền truy cập vào hệ thống tài chính truyền thống thường gặp phải. Sử dụng tiền kỹ thuật số Pi, các cá nhân có thể thực hiện các giao dịch tài chính, lưu trữ giá trị và truy cập các dịch vụ tài chính với chi phí thấp hơn so với các tổ chức tài chính truyền thống. Điều này có thể giúp giảm khoảng cách tài chính và cung cấp cho những cá nhân trước đây bị bỏ rơi có cơ hội tham gia vào các hoạt động tài chính. Đối với các cá nhân ở những khu vực có biến động tiền tệ cao hoặc bất ổn kinh tế, P-Network có thể cung cấp một giải pháp thay thế ổn định hơn để lưu trữ giá trị. Bằng cách sử dụng tiền kỹ thuật số Pi, các cá nhân có thể lưu trữ và bảo vệ tài sản của họ ở dạng an toàn hơn và tránh lạm phát hoặc biến động tiền tệ địa phương. P-Network cho phép các cá nhân dễ dàng thực hiện các giao dịch và chuyển tiền một cách nhanh chóng và hiệu quả. Bằng cách sử dụng công nghệ chuỗi khối, các giao dịch có thể được thực hiện trực tiếp giữa người gửi và người nhận mà không cần sự tham gia của bên thứ ba tốn kém hoặc chậm chạp. Điều này mang lại sự thuận tiện và khả năng tiếp cận cao hơn trong việc thực hiện các giao dịch tài chính. Đặc biệt là đối với những cá nhân sống ở vùng sâu vùng xa hoặc không có quyền truy cập vào các tổ chức tài chính truyền thống. P-Network có tiềm năng hỗ trợ phát triển các dịch vụ tín dụng vi mô. Thông qua nhận dạng và xác minh an toàn bằng công nghệ chuỗi khối, những cá nhân trước đây không có quyền truy cập vào tín dụng có thể tiếp cận nguồn vốn cần thiết để bắt đầu hoặc phát triển doanh nghiệp của họ. Điều này mở ra những cơ hội mới cho những người muốn cải thiện mức sống và tạo ra sự tăng trưởng kinh tế trong cộng đồng của họ. Bằng cách hỗ trợ tài chính toàn diện, P-Network có thể đóng một vai trò quan trọng trong việc cung cấp khả năng tiếp cận tài chính nhiều hơn, giảm chênh lệch tài chính và trao quyền cho các cá nhân bị thiệt thòi trước đây. Thông qua việc sử dụng công nghệ chuỗi khối, P-Network có thể tạo ra một hệ thống tài chính toàn diện, an toàn và hiệu quả hơn cho cộng đồng toàn cầu.
Với những tiềm năng này, Pi Network trở thành một dự án tiền điện tử thú vị, đầy tính nhân văn và có nhiều cơ hội đạt được thành công. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhớ là dự án này vẫn đang trong giai đoạn phát triển và sẽ cần thời gian để đạt đến giai đoạn trưởng thành hơn. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh, bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về Pi Network bạn nhé.